Mối tình đầu của tôi ăn cắp bản thảo của tôi. Cô ta còn vu oan tôi đạo văn. Chỉ sau một đêm, tôi trở thành kẻ đạo văn bị cả mạng xã hội nguyền rủa vì muốn chiếm đoạt toàn bộ bản thảo của tôi. Họ không ngần ngại đẩy tôi vào tình cảnh mất hết mọi thứ, không còn chỗ dung thân. Thật nực cười. Lần mở mắt tiếp theo, tôi quay trở lại ngày bị vu oan là kẻ đạo văn. Phó Hy Thần, vì muốn thắng được bản kế hoạch này, anh ta không ngại sao chép ý tưởng của người khác. Anh thấy thú vị lắm sao? Kẻ đạo văn không xứng đáng ở lại công ty này, cút mau. Giọng của Lưu Như Yên vang lên ngay bên tai tôi. Lần này, tôi sẽ không như kiếp trước cố gắng biện minh cho bản thân mình nữa. Tôi cầm vali lên và bước đi. Sớm muộn gì họ cũng sẽ quay lại cầu xin tôi mà thôi. Này, trước cửa công ty, Lưu Như Yên lại chắn trước đường đi của tôi. Nhìn vẻ mặt đắc ý của cô ta, tôi chỉ lộ ra vẻ khinh bỉ. Chia tay đi, tôi không thèm yêu đương với một kẻ trộm cắp. Cô mới là kẻ trộm. Nói xong, tôi cầm đồ rời đi, để mặc Lưu Như Yên. Cô ta chỉ biết đứng ngoài cửa công ty mà dậm chân tức giận. Về nhà, việc đầu tiên tôi làm là vứt đồ xuống và ngủ một giấc thật ngon. Tỉnh dậy, tôi ngồi trước máy tính, thở ra một hơi thật dài. Lần này, tôi nhất định sẽ khiến cho họ phải bẽ mặt. Tại cuộc thi thiết kế mà hắn ta xem trọng nhất, tôi mở trang đăng ký cuộc thi thiết kế. Nhanh chóng điền đầy đủ thông tin của mình. Sau khi đăng ký xong, tôi lấy tất cả bản thảo trong nhà, đem đốt thành tro. Ngày hôm sau, tôi bảo ông Lý đưa xe đến tận cửa nhà cho tôi. Cùng với 2 vệ sĩ mà tôi đã thuê sẵn, tôi cần ra ngoài tỉnh để mua một lô vải lớn. Đó là thứ mà tôi đã để ý từ rất lâu. Trước khi rời đi, nhìn lại những thứ liên quan đến Lưu Như Yên đang đặt ở cửa, tôi đã chúng vào một góc không chút lưu luyến. Đó là những thứ tôi đã thức trắng cả đêm để dọn dẹp cho cô ta. Sắp đến giờ khởi hành, tôi nhận được cuộc gọi từ Lưu Như Yên. Anh có ở nhà không? Tôi qua lấy đồ của tôi. Ha, đại tiểu thư Lưu Như Yên mà cũng thèm quay lại lấy mấy món đồ nhỏ nhoi đó sao? Bảo anh trai Tôn của cô mua cho đi. Phó Hy Thần, anh là cái thá gì chứ? Rời khỏi công ty rồi, anh chẳng là gì cả. Tôn Hạo Chí còn là con trai của tổng giám đốc thiết kế đấy. Tôi không có ở nhà. Đồ đạc của cô đều để ngoài cửa. Tự đến mà lấy. Tôi không có kiên nhẫn nghe Lưu Như Yên nói tiếp, liền cúp máy. Trên đường đi, tôi cứ nghĩ về lời của Lưu Như Yên, bảo sao tôi bị đuổi việc. Tổng giám đốc thiết kế chẳng hề nhúng tay. Hóa ra là bố của Tôn Hạo Chí. Chuyện này ngày càng thú vị. Buổi tối, tôi nhận được điện thoại từ vệ sĩ ở nhà. Cậu chủ, chúng tôi bắt được 2 tên trộm trong nhà. Ném ra ngoài là được. Khoan đã, sau khi sắp xếp xong xuôi, tôi mở camera giám sát trong nhà để xem. Nhìn thấy 2 người trong video, tôi bật cười. Hóa ra 2 tên trộm là các người Lưu Như Yên và Tôn Hạo Chí. Lưu Như Yên nhanh nhẹn nhập mật khẩu. Vừa bước vào thì cả hai đã bị vệ sĩ đè xuống đất. Tôn Hạo Chí cố vùng vẫy, liền bị nắm đấm của vệ sĩ giáng thẳng vào mặt. Tôi hài lòng nở một nụ cười. Sau khi mua xong vải, tôi chơi ở thành phố khoảng 1 tuần rồi mới về nhà. Vừa đến cửa, tôi thấy tổng giám đốc thiết kế và trợ lý đã chờ sẵn. Tôi định nhập mật khẩu vào nhà, nhưng bị 2 người chặn lại. Cậu Phó này, bản thiết kế cho kế hoạch lần này cậu vẫn chưa giao. Xin lỗi. Theo yêu cầu của nhà thiết kế Tôn, tôi đã cuốn gói khỏi công ty rồi. Giờ còn bản thiết kế gì nữa? Cậu Phó, cậu tốt nhất là giao bản thiết kế kế hoạch ra đây. Nếu không tôi sẽ khiến cậu không còn đường sống trong ngành này. Chưa hoàn thành kế hoạch đã bỏ đi. Cậu chẳng có chút đạo đức nghề nghiệp nào. Thế á, không còn đường sống thế nào? Tôi đã bị vu oan là kẻ đạo nhái rồi. Đạo đức còn để làm gì nữa? Các người cứ thử đi. Đúng rồi, ở cửa nhà tôi có camera giám sát. Vì bạn trai cũ mà cô ăn cắp bản thiết kế của tôi, vu khống tôi đạo nhái.
còn liên kết với tổng giám đốc công ty để uy hiếp tôi. Phó Hy Thần, tốt nhất là anh mau giao bản thiết kế kế hoạch ra đây. Nếu không, tôi sẽ khiến anh không thể sống trong ngành này. Thật vậy sao? Không thể sống nổi thế nào? Các người cứ thử đi. À, đúng rồi. Cửa nhà tôi có camera giám sát. Nói xong, tôi đóng cửa lại. Để hai người họ đứng ngoài cửa. Cuối cùng, họ chỉ còn cách bỏ đi trong nhục nhã. Tôi bảo vệ sĩ đóng gói hết đồ đạc của mình. Tôi quyết định chuyển về biệt thự ở. Ngôi nhà này thật sự không an toàn chút nào. Hồi đó, vì muốn giữ cái gọi là lòng tự trọng của Lưu Như Yên, tôi mới mua căn hộ 2 phòng ngủ 1 phòng khách này. Và nói dối là thuê. Ban đầu, tôi định sau cuộc thi thiết kế sẽ nói với Lưu Như Yên về thân phận thật của mình. Đáng tiếc là chính cô ta đã tự tay phá nát tình yêu tôi dành cho cô ấy. Nghĩ đến việc Lưu Như Yên luôn nịnh nọt, lấy lòng tên họ Tôn, tôi chỉ thấy ghê tởm. Tôi chưa kịp về đến nhà, đã nhận được điện thoại từ mẹ tôi. Sao vậy, con trai? Công ty con bị làm sao vậy? Tại sao lại có tin nói con đạo nhái? Phó Hy Thần đến nhà thiết kế vì đạo nhái bản thiết kế của nhà thiết kế Tôn Hạo Chí cùng công ty. Nay bị đuổi việc. Các sản phẩm thuộc thương hiệu của anh ta đã bị gỡ bỏ hoàn toàn. Mẹ, không sao đâu. Chỉ là mấy chuyện lặt vặt thôi. Con tự xử lý được mà. Mẹ ơi, con muốn ăn sườn kho của mẹ quá. Mẹ làm ngay đây, con trai. Một đồng nghiệp tốt trong công ty nói với tôi rằng vì tôi rời đi, kế hoạch đã hoàn toàn sụp đổ. Tổng giám đốc đã nổi trận lôi đình. Trong văn phòng tổng giám đốc thiết kế, tôi bắt đầu phải chịu đựng những cơn bão mạng vô tận. Bố tôi định bảo đội ngũ PR của công ty xử lý chuyện của tôi, nhưng tôi đã kịp thời ngăn lại. Bố à, cho con chút thời gian. Con sẽ tự mình giải quyết được. Bố đừng có lo lắng nhé. Tổng giám đốc Diệp về việc nhà thiết kế Tôn và giám đốc thiết kế vu khống tôi đạo nhái. Ông nghĩ sao? Sao là nghĩ sao? Nếu đã đạo nhái thì cứ chủ động thừa nhận đi. Cư dân mạng còn có thể tha thứ cho cậu. Nếu không, sau này cậu tính làm sao để kiếm tiền trong ngành này? Cậu nghĩ cậu là thiếu gia nhà họ Phó sao? Có cả đống tài sản ở nhà chờ thừa kế. Tôi bật cười trước lời của Tổng Giám đốc Diệp. Nghe rõ ý ông ta. Và cúp máy. Cũng bởi vì từ nhỏ tôi đã du học nước ngoài. Rất ít người biết vẻ ngoài của người thừa kế nhà họ Phó. Họ cũng không biết rằng một phần lớn các hợp đồng xuất sắc của công ty đều nhờ danh phận người thừa kế của tôi mà có được. Ngày hôm sau, Lưu Như Yên và Tôn Hạo Chí đến tìm tôi. Nhưng đáng tiếc tôi đã không còn ở đó. Họ thất vọng ra về. Nhìn cuộc gọi từ Lưu Như Yên, tôi nhấc máy với vẻ thờ ơ. Phó Hy Thần bị cộng đồng mạng tấn công thấy sao nhỉ? Cậu đúng là đáng đời. Mới có kết cục như thế này. Tôi có đáng đời hay không? Chúng ta gặp nhau ở cuộc thi thiết kế rồi tính. Địa điểm tổ chức cuộc thi thiết kế là ở nước ngoài. Toàn bộ cuộc thi được phát trực tiếp. Ngày đầu tiên là phần giới thiệu về các nhà thiết kế và thể lệ cuộc thi. Trong lúc chờ, tôi không gặp Tôn Hạo Chí. Chỉ đến khi lên sân khấu, nhìn thấy tôi, Tôn Hạo Chí rõ ràng lộ vẻ bối rối. Tôi bình tĩnh giới thiệu bản thân mình. Sau khi tất cả mọi người đã giới thiệu xong, ban giám khảo công bố đề tài lần này. Trùng hợp thay, lô vải tôi mua rất phù hợp để thiết kế trang phục. Cư dân mạng trong nước bắt đầu tranh cãi kịch liệt vì tôi xuất hiện tại cuộc thi này. Một phần cho rằng tôi thực sự đã đạo nhái. Một phần khác thì hâm mộ ngoại hình của tôi và tin rằng tôi không thể đạo nhái. Trong đó, một bình luận thu hút sự chú ý của tôi. Phó Hy Thần và Phó Tây Thành đều mang họ Phó. Khoảng 20 phút sau, cảnh sát đến bắt Lưu Như Yên và Tôn Hạo Chí.